Việt Nam có cổ thành kết vòng hoa lửa nối khe xanh, huân chương khó đủ từng viên gạch, tách đứt từng dây mỗi lá cành. Bài thơ trên nhắc về một địa danh nổi tiếng, đó chính là thành cổ Quảng Trị, cũng là nơi mà nhóm chúng mình muốn nhận các bạn để tham quan vào ngày hôm nay. Xin chào! Xin chào các bạn, hôm nay tụi mình đang tại cổng chính của thành cổ Quảng Trị. Mình là Tuấn Châu, còn mình là Hiền Nhân, mình là Hải Nam, mình là Kiệt, mình là Linh Nhi, mình là Thang. Và sau đây chúng ta sẽ đi tham quan thành cổ Quảng Trị. Lắm đi thôi! Thành cổ Quảng Trị tọa lạc ở trung tâm thị xã Quảng Trị, cách quốc lộ 1A khoảng 2 km về phía đông, kết với sông Thạch Hãn 5 km về phía nam, là di tích quốc gia đặc biệt của Việt Nam. Thành cổ Quảng Trị nổi tiếng là nơi từng diễn ra trận đánh đẫm máu 81 ngày đêm vào năm 1972 giữa quân ta với bị Mỹ. Cuộc chiến đấu anh dũng trong 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị đã là trận chiến đấu hào hùng oanh liệt nhất, làm sáng người một chân lý. Kẻ xâm lược có sức bền vũ khí tối tân đã chịu thua những con người có ý chí gắng thép vì độc lập tự do của Tổ quốc. Không chỉ ghi lại dấu tích vì một sự kiện đẫm máu bi thương của dân tộc, mà thành cổ Quảng Trị còn mang đậm dấu ấn kết thúc của thời Nguyễn. Thành được xây dựng lần đầu tiên bằng đất. Đến năm 1837, thành được xây dựng bằng gạch, có 4 cửa theo 4 hướng đông, tây, nam, bắc. Thành cổ Quảng Trị có chu vi 2.160 m và tường thành cao 4 m. Bên ngoài thành có hệ thống hào sông ngăn cách, 4 góc thành là 4 pháo đài nhô hẳn ra ngoài. Thành được xây dựng theo lối kiến trúc thành tri Việt Nam, với tường thành bao quanh hình vuông được làm từ gạch nung cửa lớn. Sau chiến dịch Xuân Hè 1972, toàn bộ thành cổ gần như bị san phẳng, chỉ còn sót lại một cửa hướng đông tương đối nguyên hình và vài đoạn tường thành cùng giao thông hào bên ngoài chi chít vết bom đạn. Trong thập niên 90 của thế kỷ 20, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị cho tô tạo lại thành làm di tích. Người ta phục chế vài đoạn tường thành, làm lại 4 công trình. Ngay trung tâm thành được xây một đài tưởng niệm ghi dấu ấn 81 ngày đêm năm 1972. Góc phía tây nam của thành cổ Quảng Trị là bảo tàng với rất nhiều chứng tích chiến tranh được lưu giữ và thuyết minh đầy cảm xúc, khiến bất cứ ai đến thăm nơi đây đều xúc động, bồi hồi. Thành cổ Quảng Trị được xếp vào danh mục những di tích quốc gia đặc biệt, là địa chỉ đó để giáo dục truyền thống yêu nước và là điểm thu hút khách tham quan Việt Nam và khách du lịch quốc tế. Thành cổ được xem là một đất linh thiêng đối với người dân Quảng Trị nói riêng và trên Việt Nam nói chung. Ở đây mỗi tấc đất đều thấm máu của chiến sĩ của ta. Tại nơi đây chúng ta có thể có nhiều diện tích, chúng ta có thể đi tham quan và tìm hiểu về lịch sử của thành cổ. Nhưng hôm nay chúng mình đặc biệt muốn giới thiệu cho các bạn về tượng đài sinh viên. Nào, cùng theo chúng mình đến đó đó. Đài chứng tích sinh viên chiến sĩ thành cổ Quảng Trị xây dựng năm 2002, nằm ở góc đông bắc bên trong thành để ghi nhớ và tưởng niệm những người lính học sinh sinh viên đã hy sinh trong cuộc chiến đẫm máu năm xưa, trong giai đoạn cuối của chiến tranh chống Mỹ cứu nước, khi chiến tranh đã lan rộng ra cả hai miền Nam Bắc. Đặc biệt, chiến trường miền Nam đang bước vào giai đoạn quyết liệt, rất cần sự chi viện về sức người sức của, nhất là lực lượng trí thức có thể nhanh chóng làm chủ khoa học, kỹ thuật, quân sự hiện đại để đánh Mỹ. Hùng hực khí thế của phong trào ba sẵn sàng, hơn một vạn sinh viên các trường đại học ở thủ đô đã đầy khí nhà trường, nghe theo tiếng gọi của non sông đã sẵn sàng xếp bút nghiên, xếp những trang sách viết dở với ước mơ hồng đường tham gia chiến đấu. Hàng ngàn lá đơn tình nguyện ra chiến trường viết bằng máu, hàng vạn người ra đi mà mãi không trở về.
mùa hè đỏ lửa 1972, hơn 10.000 chàng trai tuổi 18 đôi mươi tràn đầy tình yêu cuộc sống, tràn đầy mơ ước, hoài bão tương lai đã hy sinh, họ ngã xuống cho tổ quốc nở hoa độc lập. Năm 2002, trong cái nắng chói gắt của Quảng Trị, những cựu sinh viên lại có dịp từ đông đủ trong thành cổ để chứng kiến lễ khánh thành đài tưởng niệm sinh viên chiến sĩ thành cổ Quảng Trị vào đúng tháng 4 lịch sử này. Một nén hương trầm lặng nặng tình sự nghĩa sưởi ấm cho linh hồn những thanh niên ưu tú hy sinh trên mảnh đất này. Chiến thắng vẻ vang tại thành cổ Quảng Trị của quân và dân ta đã kết thúc cách đây hơn 30 năm, năm 1972. 30 năm khoảng thời gian khá dài của cuộc đời con người. Vì vậy, đối với những người cựu sinh viên từng tham gia chiến đấu ở đây, thì những ký ức về một thời gian bom đạn ấy vẫn còn được lưu giữ nguyên vẹn. Những ký ức ấy được thổi bùng lên, cháy sáng hơn khi họ có dịp gặp lại nhau, ôn lại kỷ niệm cũ sau bao năm xa cách. Đối với mắt họ vẫn đau đáu do tìm những dấu tích đang ngủ yên giữa đồng đội, đang ngủ yên giữa đống cỏ non thành cổ, và đã trở thành một nghĩa cử truyền thống. Mỗi dịp trở về thành cổ, những sinh viên, những cựu sinh viên đó đều họp nhau bên bờ sông Thạch Hãn, nó xuất phát quân qua tiếp viện cho thành cổ đã phải hứng chịu bom đạn kẻ địch tàn phá thiệt hại. Nhiều chiến sĩ đã mãi mãi nằm lại bên bờ sông, và trong lòng con sông xinh ngắt này, đò suối Thạch Hãn xin chào nhà, đáy sông còn đó bạn tôi nằm, có tuổi đôi mươi thành sông nước phủ yên bờ bãi mãi nghìn năm. Và tụi mình cũng đã phỏng vấn được một vài du khách đến viếng thăm thành cổ, cùng xem cảm nghĩ của họ nhé. Xin chào chú, thì chúng tôi giới thiệu với bản thân mình được không ạ? Được, chú là Nguyễn Văn Thể, hành nghề là dược sĩ, năm nay khoảng 55 tuổi, chú ở Huế. Dạ vâng. Vì đấy là lần đầu tiên chú đến thành cổ Quảng Trị hay là đã ghé thăm tới đây nhiều lần rồi ạ? Chú đến Quảng Trị thì rất nhiều lần, nhưng mà thành cổ Quảng Trị thì lần đầu tiên. Dạ, vậy thì chú có cảm nhận gì sau khi đến nơi đây ạ? Ở đây thì phải nói thứ nhất là cái quang cảnh rất là đẹp, rộng rãi, thoáng mát và sạch sẽ, trang nghiêm. Ngoài ra thì ở đây là một cái di tích nổi tiếng của tỉnh Quảng Trị, thì cũng lần đầu tiên chú bé đến đây. Cái thành cổ Quảng Trị này thì nó đã đi vào lịch sử của dân tộc, và chắc là rất là nhiều người biết đến, nhưng mà họ chưa có dịp, thì hy vọng là sẽ có rất nhiều du khách đến đây. Dạ vâng, chúng cháu cũng rất là tự hào vì khi mẹ đất quê hương của tụi cháu đã có những nền lịch sử hoa hùng như thế này. Rồi. Chúng cháu cảm ơn. Rồi, cảm ơn. Dạ, cháu cho gì thì cho cháu hỏi là gì tên chi và đến từ đâu? Đi là Thủy, đến từ Hải Đăng. Dạ, về hôm nay là lần đầu tiên đi đến ở thành cổ hay là đã ghé thăm lại chưa lên? Hồ này thì là ghé thăm Vậy thì sau khi đến đây thì chị có cảm nhận gì về ở đây? một lần thì vào trong thành cổ thì là cảm thấy rất là tự hào về cổ mà diễn ra là cổ hai đêm, và vào thành cổ thì cũng có như là thắp hương để làm ví dụ là các anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống thì Quảng Trị ngày hôm nay. Vâng, chúng cháu cũng rất là tự hào về điều đó. Cảm ơn chị. Có thể nói thành cổ Quảng Trị là những cái lịch sử mang nhiều ý nghĩa và giá trị to lớn, là nơi mà khi đặt đến tới đây lắng nghe nhiều câu chuyện lịch sử chẳng có lẽ chẳng có ai thêm được cảm xúc tiếc thương cho những người anh hùng của dân đã dám đi xuống nơi đây, mãi mãi không thể trở về quê hương gia đình. Nơi đây là điểm đến nổi tiếng của những du khách địa phương và người dân bản địa đã tồn tại và duy trì phát triển những giá trị của đàn ấy. Hãy một lần ghé thăm thành cổ Quảng Trị để các bạn có dịp đến Quảng Trị nhé.